Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Thoan Nguyễn Vlog. Hôm nay ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một chiếc khẩu trang theo một cách mới, đó là may lộn nhé các bạn. Đây là chiếc dập mà mình đã làm. Các bạn nên làm ra giấy để mỗi lần chúng ta may khẩu trang chúng ta không phải vẽ nữa và có thể ướm vào vải và cắt thôi. Bây giờ mình sẽ kẻ một đường thẳng dài 7 cm và chia làm 2. Ở chính giữa chúng ta sẽ kẻ một đường thẳng vuông góc với đường thẳng đó dài khoảng 15 cm và chúng ta sẽ lấy một điểm khoảng 3 cm ở trên phía đầu đó. Từ điểm đó chúng ta sẽ vẽ một đường thẳng song song với đường thẳng đầu tiên. Đường thẳng này có chiều dài là 14 cm, thì phía trên thì các bạn để 7 cm, phía dưới là 6 cm rưỡi. Đó. Bây giờ chúng ta nối hai điểm này với nhau và vẽ một cái đường vòng cung thôi, như vậy, và vạt. Đó là xong một cái dập rồi các bạn ạ. Bây giờ chúng ta sẽ cắt dập ra và sẽ ướm vào vải để cắt nhé. Ở đây mình sẽ sử dụng vải 2 lớp. Lớp trong mình sẽ dùng vải linen màu trắng và phía ngoài sẽ là vải bông. Bây giờ mình sẽ ghim này, ghim dập với lại vải để chúng ta sẽ cắt theo. Vậy là chúng ta sẽ đã cắt xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành ráp nha. Chúng ta sẽ ráp hai mảnh vải chính với nhau và hai mảnh vải phụ với nhau. Ráp riêng biệt nhé các bạn. Sau đó chúng ta sẽ úp hai mặt phải vào với nhau. Hôm nay ở video này mình sẽ may bằng tay. Bởi vì mình biết là chắc là cũng có nhiều bạn có máy may, nhưng mà cũng có nhiều bạn là không có. Mình may khẩu trang rất là tiện các bạn ạ. Vừa có thể phòng chống dịch, vừa tiết kiệm nữa. Tại vì hiện tại khẩu trang rất là khó mua. Các bạn có thể làm dập và cắt nhiều để may cho người thân nữa. Bây giờ mình sẽ ghim hai mặt với nhau, rồi sẽ may theo cái đường đó, đường mình vừa ghim đó. Khi may xong rồi thì các bạn sẽ lộn ra. Sau đó chúng ta sẽ lấy một cọng thun dài khoảng 12 cm các bạn ạ. Tùy theo khuôn mặt của bạn nào mà lớn thì các bạn có thể lấy thun nó dài hơn. Ở đây thì mình sẽ làm theo vừa khuôn mặt của mình thì là sẽ dài khoảng 6 cm. Mười mấy ta? 15, 16 rồi đấy các bạn ạ. Bây giờ chúng ta sẽ gấp hai cái đường ở bên để cho thun vào đấy. Chỗ này rất là, bởi vì chúng ta may lộn nên là chỗ này vải rất là tưa. Chúng ta sẽ gấp vào. Sau đó chúng ta sẽ cho hai cọng thun ở hai bên. Ở đây mình có màu đỏ nên là mình sẽ làm màu đỏ luôn. Thun này là thun khoảng 3 ly hay là 2 ly rưỡi các bạn ạ. Nó có giãn và êm tai. Bây giờ chúng ta sẽ may nhé. Các bạn nhớ đo để cho hai bên nó bằng nhau.
Sau khi may xong hai bên hai cọng thun hai bên ấy là xong rồi các bạn ạ. Một cách may khẩu trang rất là đơn giản phải không? Các bạn xem video thì hãy ủng hộ video của mình nhé, bằng cách like và subscribe kênh của mình. Nếu như các bạn có ý kiến gì, góp ý thì các bạn hãy comment phía dưới. Rồi, như vậy là chiếc khẩu trang của mình đã may thành công rồi. Bây giờ mình sẽ đo thử nhé. Chúc các bạn may thành công. Tạm biệt các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình.